Chị đưa còn. Con khám đi. Chị mèo nha. Cái sao? Cái này do sạch thấy đi mà còn do sạch em thấy ở cái ma màu nè lục có hết ăn nhé. Nó có xuống rồi. Rồi. Mèo ơi mèo. Ô mèo ơi mèo. Tuấn. Là mèo. Đi đâu? Bắt thuyền. Mà đọc lên món cơm tớ 30 kì. Bảo một thị Cho hoạt động. Thôi cho mà. viên thơ tự nhiên phải Đây đi con này. Ui á, ui kê gái à mày ơi. Gọi người nó chào mày ở đây. Mèo. Mèo. Thằng nhát gì? Thằng này chú thích. Một bạn khơi ở đây này. Khơi chuồng. Đừng ha. Tên A rồi. đi vô mình Không có mặt tới rồi bây giờ. Cháu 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 cháu